gần 8.500 ca COVID-19 tại 57 tỉnh thành, Hà Nội có phường dịch ở cấp độ 4. Ngày 13 tháng 11, Việt Nam ghi nhận 8.481 ca mắc COVID-19 tại 57 tỉnh thành, trong đó 3.940 ca cộng đồng. Tại Hà Nội, phường Phú Đô thuộc quận Nam Từ Liêm dịch ở cấp độ 4, màu đỏ cảnh báo nguy cơ rất cao. Tính từ 16 giờ ngày 12 tháng 11 đến 16 giờ ngày 13 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 8.497 ca nhiễm mới, trong đó 16 ca nhập cảnh và 8.481 ca ghi nhận trong nước, giảm 495 ca so với ngày trước đó. Tại 57 tỉnh, thành phố có 3.940 ca cộng đồng, cụ thể, tại thành phố Hồ Chí Minh 1.240, Đồng Nai 743, Bình Dương 631, Tây Ninh 593, An Giang 547, Đồng Tháp 459, Tiền Giang 356, Sóc Trăng 296, Vĩnh Long 292, Cà Mau 271, Bình Thuận 265, Bà Rịa, Vũng Tàu 224, Khánh Hòa 209, Bình Phước 198, Bạc Liêu 188, Kiên Giang 181, Hà Nội 152, Bình Định 126, Đắk Lắk 126, Trà Vinh 120, Nghệ An 100, Bến Tre 99, Cần Thơ 81, Thái Bình 79, Long An 79, Thừa Thiên Huế 75, Hậu Giang 67, Lâm Đồng 61, Thanh Hóa 60, Hà Giang 57, Ninh Thuận 39, Phú Thọ 39, Đắk Nông 39, Bắc Giang 38, Bắc Ninh 35, Quảng Ngãi 35, Gia Lai 35, Nam Định 31, Quảng Nam 27, Đà Nẵng 26, Hà Tĩnh 24, Hải Dương 21, Điện Biên 20, Phú Yên 17, Quảng Trị 15, Quảng Ninh 13, Hải Phòng 11, Quảng Bình 9, Hưng Yên 7, Hà Nam 5, Vĩnh Phúc 5, Ninh Bình 4, Cao Bằng 4, Thái Nguyên 2, Kon Tum 2, Lào Cai 2, Sơn La 1. Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 8.176 ca ngày. Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.018.376 ca nhiễm, đứng thứ 37 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 10.336 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.013.360 ca, trong đó có 855.237 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 3 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua: Yên Bái, Bắc Kạn, Cao Bằng. Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này: Thành phố Hồ Chí Minh 446.443, Bình Dương 242.874, Đồng Nai 77.399, Long An 36.441, Tiền Giang 20.506. Về tình hình điều trị, trong ngày có 858.054 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 858.054 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.824 ca, trong đó, thở oxy qua mặt nạ 2.671, thở oxy dòng cao HFNC 711, thở máy không xâm lấn 108, thở máy xâm lấn 319, ECMO 15. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 12 tháng 11 đến 17 giờ 30 phút ngày 13 tháng 11 ghi nhận 88 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh, 38, Bình Dương 8, Tây Ninh 8, An Giang 6, Tiền Giang 5, Bình Thuận 5, Cần Thơ 4, Bạc Liêu 4, Đồng Nai 3, Long An 2, Đồng Tháp 2, Sóc Trăng 2, Vĩnh Long 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 78 ca ngày. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 23.018 ca, chiếm tỷ lệ 2,3% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong, Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong, Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong ngày 12 tháng 11 có 1.467.716 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 97.831.758 liều, trong đó tiêm một mũi là 64.073.710 liều, tiêm mũi 2 là 33.758.048 liều. Về diễn biến dịch tại Hà Nội, thành phố đã cập nhật kết quả đánh giá cấp độ dịch mới. Trên toàn thành phố, Hà Nội vẫn đang đánh giá dịch COVID-19 ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch COVID-19, nguy cơ trung bình, tương ứng với màu vàng.
Tại cấp quận huyện, 30 quận, huyện, thị xã của thành phố đều đạt cấp độ 2 về cấp xã. 4 xã, phường ở cấp độ 3 và có duy nhất phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm ở cấp độ 4, nguy cơ rất cao, tương ứng với màu đỏ.